Hi guys, we're in Nostal House. Like it's delirium, ay, ay, like it's delirium, ay, I got Rất là ít khi nước Anh trời nắng như thế này. Và ngày hôm nay đúng ngày chúng tôi đi du lịch thì trời nó nắng. Nắng ơi là nắng, đã nắng lại còn nóng nữa. like it's delirium, like it's delirium. She just wanna bounce to it. Chơi vui quá. Thực ra quên mất là vẫn còn 3 tiếng 40 phút nữa thì mới đến nơi. Get your giddy on, walk up to the stage with a drink like I'm Giveon, but I never came here to sing what I'm really on, giving dividends. I'm trying to boost your career and all. Know you got a Benz, you ain't got one with the ceiling gone. If you wanna get it gone, give me the experience. Ở đây mà là ở Việt Nam á, là em lái xe em đưa anh về rồi. Hello mọi người, đây sẽ là video đầu tiên của mình và chồng. Video lần này sẽ là cuộc hành trình của chúng mình đi về phía Nam nước Anh để dự đám cưới. Cuối tuần này chúng mình có 2 cái đám cưới liền, một cái ở Newcastle, đây là đám cưới của chị họ anh Vũ. Đám cưới của chị Zoe và anh Alex thì mình cũng không có quay được nhiều bởi vì đây là đám cưới thân mật của gia đình nhà phía bên chồng nên là mình chỉ có quay được một xíu xíu như thế này thôi. Mình có chụp khá là nhiều ảnh, mọi người có thể vào Instagram của mình để coi thêm nha. Nhưng mà chủ yếu là ảnh của vợ chồng chúng mình thôi. Đám cưới thứ hai là của Sophie và Curtis ở phía Nam nước Anh. Mỗi cái đám cưới thì cách nhau 1 ngày và địa điểm di chuyển từ đám cưới này đến đám cưới kia thì mất tận 5 tiếng đi xe liền. Anh Vũ thì cũng sợ mình đi đường cả ngày dài sẽ rất là mệt nên là anh đã tìm cho mình một địa điểm để dừng chân nghỉ ngơi và ăn trưa khá là hay và thú vị. Đây là lần đầu tiên mình và anh Vũ đến với Nostal House. Ấn tượng đầu tiên của chúng mình là ở đây có bãi cỏ rất là xanh và rộng luôn. Thậm chí cả bãi đỗ xe cũng tràn ngập cỏ xanh. Nostal House là một địa điểm thuộc National Trust. Nếu mà mọi người chưa từng đến Anh hoặc là chưa từng nghe tới National Trust thì đây là một tổ chức từ thiện chuyên bảo tồn các công trình lịch sử rồi dinh thự cổ, khu vườn và cả những cái địa điểm thiên nhiên trên khắp nước Anh, cả xứ Wales và cả Bắc Ireland nữa luôn. Mình thì thấy đây là một trong những cái điều rất là hay ở Anh. Nhiều công trình lịch sử sẽ không bị bỏ hoang hay là bị phá đi mà được giữ gìn lại để mọi người cũng như là chúng mình này vẫn có thể đến tham quan và tìm hiểu thêm về lịch sử của Anh. Điều mình thích nhất ở những địa điểm của National Trust không hẳn là các tòa nhà hay là lâu đài mà chủ yếu là không gian xung quanh á. Bởi vì thường ở các khu này đều có khuôn viên rất là rộng, rất là nhiều cây xanh và kiểu tạo cho mình một cái cảm giác rất là yên bình. Chúng mình thì có mua thẻ thành viên theo năm của National Trust, thế nên là đến nơi thì chỉ việc đưa thẻ ra thôi là có thể đi vào rồi, không cần phải trả thêm phí vào cửa nào cả. Storms on the roof, secrets whispered, bulletproof. We build worlds. Helocon hôm nay là ngày bao nhiêu nhỉ? 22 tháng 5 2026. Hôm nay là ngày 22 tháng 5 2026. Bố mẹ đang ở Nostal House ở gần Wakefield, Leeds. Không biết là bao giờ bố mẹ có con nhưng mà thôi đợi tí cho bố mẹ chơi đã nhé. Bố mẹ muốn chơi, bố mẹ muốn chơi con ơi, vẫn phải chơi. Nên là cố gắng đợi vài năm nữa nhé. Chừng năm nữa, Chục năm, 10 năm nữa, 10 năm nữa. 30 năm nữa. Nếu mà con dáng đợi thì có khi mai sau con cũng có thể kế thừa được một ngôi nhà như thế này. Worlds out of steel. Now they're ruins of something we feel. It's so nice to get away, if just for a moment, if just for a day. We can drive past the signs, over the borders of our mind. 'Cause today's a beautiful day. Why would Sau khi đi dạo một vòng ở phía bên ngoài thì tụi mình khá là đói và quyết định là ăn trưa tại căng tin ở trong khuôn viên. Một điều khá là bất ngờ là ở đây có bán nachos mọi người ơi. Tụi mình thì đã đi khá là nhiều địa điểm của National Trust rồi nhưng mà đây là lần đầu tiên mình thấy cái món này xuất hiện ở trong thực đơn luôn á. Thông thường thì mình thấy căng tin của National Trust chỉ có mấy món đơn giản như là sandwich, súp hay là jacket potato với cả các loại bánh ngọt. Nên là chúng mình phải order để thử ngay liền luôn. Ăn
Ăn trưa xong thì tụi mình bắt đầu đi vào trong nhà để tham quan. Ngôi nhà này thì được xây dựng từ thế kỷ thứ 18 cho gia đình Wynne. Đây là một gia đình rất là giàu có và có ảnh hưởng khá là lớn ở vùng Yorkshire thời đó. Các cô chú tình nguyện viên ở đây có giải thích cho chúng mình là toàn bộ ngôi nhà này được xây dựng để thể hiện cái địa vị, sự giàu có và tham vọng của gia đình này. Ngay từ khi bước vào sảnh chính là mình đã cảm nhận được điều đó rồi. Kiểu mọi chi tiết ở đây đều được thiết kế để gây ấn tượng với khách đến thăm luôn. Từ chiều cao này của căn phòng cho tới các chi tiết trang trí trên tường nhà nữa. Đặc biệt là rất nhiều món đồ nội thất ở đây được thiết kế riêng cho chính căn nhà này từ hơn 200 năm trước. Ngoài nội thất thì trong nhà còn có rất là nhiều tranh, đồ trang trí và cả tác phẩm nghệ thuật được giữ nguyên từ thời gia đình Wynne vẫn còn sống ở đây. Nó tạo cho mình một cái cảm giác như kiểu bước vào một cái căn nhà vẫn còn có người ở chứ không phải là một cái bảo tàng. Đây là bà chị này là chủ nhân của ngôi nhà này. Bà chị đẻ ra ở Thụy Sĩ. Cưới một đời chồng anh à? Sau khi cưới một đời chồng thì... phải cưới 2 đời chồng. Không được. Cái này chỉ là người ta thôi, kệ đi. Sau khi người chồng đầu tiên qua đời thì chị Samin này đã tái hôn với cả anh Roland. Và đây chính là hai chủ nhân đầu tiên của Nosso House. Yes. Sau khi tham quan bên trong ngôi nhà thì chúng mình cũng có đi ra ngoài vườn, chụp thêm một vài tấm ảnh và đi dạo một chút xíu. Thật ra lúc đó tụi mình cũng không còn nhiều thời gian nữa vì vẫn phải lái xe thêm khá là xa để đến Beaconsfield trước khi trời tối. Anh Vũ xin review Nosso House là Anh thấy chỗ này như thế nào? Nhà này cũng bình thường, anh thấy là kiểu các cái generation của nhà này nó không chịu bảo hộ tồn cái nhà, với cả nó không bơm tiền vào. Trong cái vườn này còn có mấy cái nhà nữa cơ, nhưng mà it's pretty late, we need to catch up with the plan of the day. Không quay gì? Cái quay chim anh à? Chim anh đâu có như thế. We rode our bikes down broken streets. We chased the sun, chased the sun. The day was great, we made it shine. Trước khi tới khách sạn thì chúng mình có dừng chân tại Eden Shopping Center để ăn ramen. Ăn xong thì chúng mình đi nhận phòng tại The Crown Plaza Beaconsfield. Lúc lên phòng là hai đứa hết pin hoàn toàn luôn. Tụi mình cũng đi nghỉ ngơi sớm tối hôm đó bởi vì là sáng hôm sau sẽ là một ngày rất là đặc biệt. Đó chính là ngày diễn ra đám cưới của bạn Sophie và Curtis. Nhưng mà chuyện đấy thì sẽ để dành cho vlog tiếp theo. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở video lần sau nha. Bye